Hello hello, bonjour bonjour, chào mừng mọi người đã quay trở lại với Chi Thu YouTube channel. Nếu như đây là lần đầu tiên bạn theo dõi kênh YouTube của mình thì mình là Phương Thi Thu, hiện tại thì mình đang sống tại Châu và làm việc trong ngành thời trang. Nếu như bạn chưa ấn nút đăng ký cho kênh của mình thì hãy làm nó ngay đi nhé. Còn video ngày hôm nay thì mình muốn dành để chia sẻ với các bạn về hai em xinh xắn nhà Hermes này. Nếu như các bạn đã theo dõi cái video đập hộp thì chắc hẳn sẽ vẫn còn nhớ đến cái em túi K28 này đúng không? Có ánh nắng nó chiếu vào cho nên nó bị vằn, chứ thực ra là em này là màu uni nha mọi người. Và đây là một cái em Birkin size 30. Cái em túi này thì mình không có mua trực tiếp từ store. Và cái build của nó là năm 2019. Và cái màu của nó là màu Rouge de Coeur. Nghe nói rằng là cái màu này là một cái màu gọi là seasonal, cho nên là cũng không phải là cái màu permanent của thương hiệu Hermes. Cái da của em này cũng là da Epson. Và đây ý, thì cũng là cái da Epson. Em này thì màu là gris étain và khóa vàng. Cả hai em này đều là khóa vàng như nhau mọi người ạ. Thì mình đi che lại cái A few minutes later. Mình vừa phải đóng cửa vào để cho nó khỏi bị chói, các bạn nhìn sẽ rõ hơn hai cái màu của em này nhá. Thì hai em này size khá là tương đương với nhau. Em này là size 30, còn em này là size 28. Thì về hai cái dòng Birkin và Kelly ý, thì hai em này là thực sự là size tương đương và là cái size mà phổ biến nhất. Cả hai size đều là những cái size phổ biến nhất. Size 30 này cũng thế và size 28 này cũng vậy. Thì ngày hôm nay cái video này của mình dành để so sánh hai em Birkin và Kelly, để cho các bạn, nếu như các bạn có ý định sắp sửa sắm một em Hermes cho mình thì có thể tham khảo là nên chọn em nào. Thực ra thì sau cái thời gian sử dụng cả hai em này thì mình cũng có một cái ý kiến của riêng mình và mình sẽ chia sẻ dần dần mọi người nhé. Mọi người nhớ xem hết cái video này nhé. Và nhớ comment phía bên dưới cho mình biết là các bạn đã xem hết video đấy, không được bỏ tí nào đâu. Thì em túi Birkin này là một câu chuyện gặp gỡ tình cờ giữa Jean Birkin và cựu giám đốc điều hành của Hermes thời bấy giờ là Jean-Louis Dumas ở trên một chuyến máy bay, khi mà cô diễn viên này đã làm rơi cái túi của mình xuống và tất cả mọi thứ đều đổ tràn ra. Và sau đó hai người đã nói chuyện với nhau và đã nảy ra cái ý tưởng làm thiết kế một cái em túi mà để tiện dụng nhất có thể. Và đấy cũng là lý do vì sao mà em túi Birkin này thường hay được xách để đi máy bay đó mọi người ạ. Chứ không phải tự dưng mình bịa ra đâu. Thế cho nên là bạn nào có comment phía bên dưới chê mình nhà quê, không biết rằng là người ta vẫn xách túi Birkin đi ghế máy bay hạng thường ấy, thì có thể nên xem lại một chút nha. Ok, thì về cái em túi Birkin là như vậy. Và cái em túi Birkin này của mình là khóa vàng. Kelly này thì được ra đời năm 1935, tức là rất lâu trước khi mà em túi Birkin ra đời cơ. Nhưng mà lúc đầu ấy thì cái em túi này có một cái tên khá là tầm thường là Sac de Dépêche. Dépêche tiếng Pháp nghĩa là giống như kiểu là dépêche-toi, tức là giục đi nhanh lên, vội vàng lên, làm mọi thứ nhanh lên. Thì cái em túi Kelly này tiền sử có cái tên là như vậy. Thì phải đến một ngày đẹp trời hẳn những 20 năm sau là vào cỡ vào 1950 ấy, thì em túi này bỗng dưng lọt vào mắt xanh của công nương Kelly Grace. Và từ đó trở đi thì chiếc túi này bỗng dưng trở nên rất là hot nhờ cái sự lăng xê của Grace Kelly và trở thành ước mơ của mọi cô gái. Nhưng mà phải đến tận năm 1977 thì cái em túi Kelly này mới chính thức có tên là Kelly, giống như là một cái lời tri ân của thương hiệu Hermes dành cho Grace Kelly. Vậy cho nên là hai em túi này, một em túi Kelly, một em túi Birkin, đều là tên của những người nổi tiếng, những ngôi sao. Về phần structure, mình so sánh như thế nào đây? Các bạn thấy không? Có nói thật nhá, cái hồi mà mình chưa biết túi Hermes là gì thì mình thấy hai cái túi này cứ giống nhau. Công nhận là nhìn kiểu nếu như mà không có cái kiểu phân biệt được thì có khi người nào không biết thì chắc thấy cũng giống nhau, chẳng biết cái nào là Birkin, cái nào là Kelly. Mình nói thật luôn, ngày xưa mình không biết thật. Có một cái điểm chung của hai em túi này là khi mà các bạn đóng vào ấy thì nó rất là kín luôn. Các bạn có thể nhìn thấy là em túi này chẳng hạn Kelly, bạn không thấy có một cái kẽ hở nào luôn. Khi mà đã đóng vào ấy thì chỉ có mở ra thì mới lấy được thôi mọi người ạ. Chứ còn đóng vào thì kín cẵn lắm luôn, không thể rơi, không thể lọt được. Mà có khi đổ nước vào đấy không đổ ra. Em Birkin này cũng thế. Đó.
không hề có một cái chỗ nào rất là kín luôn. Khi mà người ta thiết kế cái túi này là hầu như là con ruồi cũng không bay qua vào được đâu các bạn ạ. Đó là cái điều mà mình để ý thấy ở những cái túi Hermes ấy. Khác so với những cái túi khác đấy là hai cái túi này đều rất là kín, không có chỗ hở nào luôn. Và cả hai cái em túi này đều có nắp đậy. Đối với cái em túi Birkin ấy, thì nó là một cái mảnh ghép vào cùng với thân túi ở phía đằng sau qua cái đường ghép này, thì nó là một cái mảnh riêng. Còn đối với cả em túi Birkin ấy, thì nó lại là một cái mảnh liền chung là nắp đậy, nó là chung với cả cái thân đằng sau của chiếc túi như thế này để mình mở ra. Đây các bạn ạ. Ở cái em túi Kelly này ấy, thì chiếc nắp túi nó liền với cả thân túi là cùng một cái mảnh, không phải là một cái mảnh rời như cái bên em túi Birkin này. Nắp túi của Birkin là một cái mảnh rời ra và được ghép vào cùng với thân sau của túi như thế này. Cả hai em túi Birkin và Kelly thì đều có cái đai túi như thế này để giữ, gọi như là để đóng túi lại ấy. Thì riêng đối với cả em Birkin thì các bạn có thể thấy là nó có thêm hai cái móc để secure cái dây vào như thế này. Đây, các bạn chỉ cần đóng như thế này thôi là đã khá chắc rồi. Và đây là cái mà người ta sử dụng nhiều nhất đối với tờ túi Birkin. Lấy là cho cái nắp vào phía bên trong này và lấy sử dụng hai cái dây đai này để đóng túi lại cho chặt hơn cùng với cả hai cái móc secure này. Đây ở túi Birkin thì bạn thấy là không có cái khung màu vàng, cái khung khóa màu vàng. Còn ở bên Kelly thì bạn thấy rằng là vẫn có cái khung sắt để xung quanh cái ổ khóa. Thì đấy là hai cái điểm khác nhau ở trong cái khóa của Birkin và Kelly. Và đây thì các bạn có thể thấy rõ luôn, cả hai này cùng khóa golden hardware, cho nên bạn thấy được cái sự so sánh của nó là rõ nhất. Hai cái màu vàng chuẩn luôn, y chang nhau, không khác một tí gì luôn. Vậy thì cái điểm mà khác nhau quan trọng nhất của hai em túi Birkin và em túi Kelly này là gì? Thì đơn giản lắm, túi Birkin thì có hai cái quai, mỗi cái quai thì dính vào một cái thân của túi, ví dụ như là thân trước và thân sau của túi được may liền vào với cả hai thân như thế này. Còn ở em Kelly thì chỉ có một cái quai sách thôi, và cái quai này thì là gắn liền vào cái sống của túi, và cái sống túi này thì đi liền với cả toàn bộ cái thân sau của túi. Chính vì cái sự khác biệt này cho nên là chúng ta có những cái lối sử dụng hai em túi này hoàn toàn khác nhau. Ví dụ như em túi Birkin này thì thường mọi người chỉ có thể xách như thế này được, hoặc là xách tay hoặc là đeo như thế này mà thôi. Và ngoài ra thì chúng ta có thể, nhưng mà rất là tiện khi mà các bạn mở ra mở vào như thế này. Còn đối với cả em túi Kelly thì chúng ta có thêm cái chỗ phần móc khóa ở đây để đeo dây, đeo cái gọi là cái cháp, gọi là quai đeo chéo. Thì mình có thể đeo được rất nhiều kiểu, là đeo ngang như thế này. Còn đối với bản thân mình thì mình chuyên gia đeo kiểu như thế này, là đeo chéo mọi người ạ. Và cái tầm của cái túi này khi mà mình đứng như nó rất là vừa luôn so với người mình, rất là tiện với cả tay của mình để mình móc đồ các thứ linh tinh, nó rất là dễ dàng luôn. Thì đó là về cái cách sử dụng của hai em túi này, cách style mà cái phong cách mà đeo của hai em túi này hoàn toàn khác nhau là lý do đó. Trong hai cái túi này thì các bạn có thể thấy rằng là hai cái cách may hoàn toàn khác nhau. Cái em túi này là Birkin Retourné, còn cái em túi này là Kelly Serrier. Thì Retourné nghĩa là sao? Retourné trong tiếng Pháp thì có nghĩa là lộn ra, thì có nghĩa là cái đường chỉ này, cái đường may của em túi Birkin này là một cái em túi được may lộn ở bên trong. Thì mọi người sẽ không nhìn thấy cái đường may mà bên trong thực ra nó sẽ là bên trong nó sẽ may như thế này rồi ạ. Đây ở bên trong thì nó sẽ may như này, là nó lộn ra thì gọi là Retourné. Thì cái em túi Birkin Retourné này thì nó cũng khá là phổ biến và tùy theo những cái cách sử dụng của mỗi người, và nó làm cho cái style Retourné thì cái style, cái phong cách của Retourné thì nó làm cho cái túi trở nên casual hơn. Thì đấy là lý do vì sao mà trước đây có một cái thời gian rất là dài khi mà người ta nghĩ đến túi Birkin là người ta nghĩ ngay đến cái phương pháp may Retourné. Còn cái em túi Kelly này là một cái phương pháp Serrier, thì như các bạn thấy rằng là nó khá là vuông thành góc cạnh và rất là thẳng đứng. Thì cái đường chỉ các bạn cũng nhìn thấy là nó lộ ra ngoài hẳn như thế này. Đây chính là cái đường chỉ may lộ ra ngoài, chứ khác hẳn so với cả cái đường chỉ may Retourné, đúng không mọi người? Mọi người hiểu ý của mình nói chưa? Thì thực ra là cái Retourné thì ở bên trong á thì nó Serrier thì nó sẽ ở bên này, và cái da của nó sẽ mềm hơn một chút. Thì cái từ Serrier trong tiếng Pháp ấy thì có nguồn gốc từ cái việc đóng nẹp ở trong cái yên ngựa mọi người ạ. Thì nguồn gốc của nó là như vậy. Nhưng các bạn thấy luôn là hai cái túi form dáng khác hẳn nhau đúng không? Nhìn cái túi Retourné này nó sẽ mềm mại hơn rất nhiều so với cái dáng túi Serrier này đúng không? Về phần bên trong túi thì bên trong túi này đựng được những gì? Thì nếu như các bạn đã xem cái clip mà What Fit in My Birkin Bag ấy, thì các bạn cũng thấy được là mình đã quay khá kỹ ở bên trong rồi. Nhưng thôi bây giờ mình sẽ quay lại cho các bạn thấy rằng là bên trong túi Birkin thì mình có một cái ngăn to chính. Ngăn này không có khóa và nó khá có một tí kiểu như nếp gấp này để tạo cái sự độ rộng cho túi. Ở cái phần thân đối diện thì cũng có một cái ngăn túi nữa, cũng khá rộng nhưng mà bé hơn cái ngăn túi bên này. Và cái phần chính là cái phần túi ở giữa và khá là rộng rãi và thoải mái, thì đây là chính là túi Birkin. Còn em túi Kelly này thì sao? Mặc dù ấy là hai cái size này là size 30 và size 28. Thực ra thì nếu mà xem so sánh về kích thước thì nó chỉ dài hơn có một xíu thôi mọi người. Đây, mọi người thấy không? Nó chỉ dài hơn đúng 2 cm thôi. Thế nhưng mà mọi người công nhận là nhìn em túi B30 này trông nó bụng bẫm hơn hẳn so với túi em Kelly này không, đúng không?
Đó, thì bên trong cái túi keo lì này thì mình đã quay một cái clip về em túi keo lì này rồi, thì mình cũng có show cho các bạn thấy rồi, thì giờ show lại luôn nhé. Đây, bên trong phía thân túi thì sẽ có một cái túi nhỏ. Túi này cũng có một nếp gấp để các bạn có thể đựng được nhiều thứ. Và ở đây thì cái túi này ấy, thì các bạn có một cái khóa có thể kéo được và cất đồ rất là kỹ, tiền tài thì để hết vào đây mọi người ơi. Còn phía trên thân trước của cái túi các bạn thấy là hai cái hộc bé nữa và có một cái nếp gấp, cho nên là đựng được khá nhiều thứ. Và cái thân chính ở bên trong thì các bạn đựng được khá nhiều. Và một điều nữa rằng là cái túi này khá là sâu, rất là khó lấy ra và khó lấy vào, thì nó cũng để đảm bảo cái sự an toàn của túi. Thì như cái túi Birkin thì mọi người đều biết rằng là cái phong cách của cái túi này là khá là casual, sử dụng được hàng ngày nhiều hơn vì cái form dáng của nó. Tuy nhiên là mình nghĩ rằng nó còn phải tùy thuộc vào rất nhiều yếu tố khác nữa. Ví dụ như là các bạn có thể thấy rằng là về cái đường chỉ may, nếu như mà là Vertourne thì nó sẽ casual. Nhưng nếu như các bạn sử dụng cái túi mà chọn một cái túi Birkin mà Serlier thì các bạn cũng thấy là cái dáng túi nó cũng đã lady classy hơn hẳn rồi. Vì cái màu của nó rất là nổi nên là mình có thể sử dụng trong nhiều cái trường hợp khác nhau và cái phong cách của nó cũng biến đổi theo. Và hơn nữa ấy, thì còn tùy thuộc rất nhiều vào cái loại da. Ví dụ như mà những cái em túi Birkin mà da từ đá điểu trở lên ấy thì nó không casual đâu, nó không phải là túi để dùng mỗi ngày đâu các bạn ạ. Thì cái phong cách của túi Birkin này vốn rất là casual, rất là business woman, rất là classic. Nhưng mà với cái sự thay đổi về màu sắc cũng như là chất liệu thì mình cũng có được những cái phong cách hoàn toàn khác nhau của em túi Birkin các bạn nhé. Còn về cái em túi Kelly này thì sao? Thì bản thân mình thấy rằng là cái em túi Kelly này khá là classy, trông kiểu có tí gì đấy hơi đỏng đảnh hơn một chút, hơi lady hơn một chút, sang trọng hơn một chút. Đấy cũng là lý do vì sao mà mình thích cái Serlier, bởi vì mình cảm thấy cái vóc dáng này, cái khuôn dáng mà cái khung dáng mà nó vuông thành góc cạnh này, nó làm cho cái túi trở nên kiều diễm hơn. Thì đấy là cái nhận xét riêng của bản thân mình. Hơn nữa ấy, thì chiếc túi này ấy, vừa có thể đeo rất là xách tay, với thể đeo như thế này hoặc là đeo trên vai như thế này, thì mọi người thấy rằng là cái sử dụng của cái túi này sẽ được nhiều phong cách hơn, phối được nhiều đồ hơn rất là nhiều so với cả em túi Birkin. Thì ngoài ra thì cái túi này có một cái gì đó giống như kiểu là một cái hiện thân của công chúa Grace Kelly ấy, thì mọi người khá là princess. Thì đấy là lý do vì sao mà mình có một chút thích cái em túi Kelly này hơn một chút xíu. Mặc dù là cái màu của em túi này thì nó thật các bạn là siêu chuẩn luôn nha. Về mặt giá cả thì sao? Như cái túi này mình đã nói rằng là mình không mua được trực tiếp từ store, nhưng mà mình biết là cái giá của nó vào năm 2019 mà cái màu này ấy, mà giá store của nó cỡ vào 7.400, 7.500 euro. Khi mà mình mua cái em túi này thì store cũng vừa mới lên giá, thành ra cái em túi này mình mua đắt hơn rất là nhiều, là cỡ vào khoảng 7.800 euro. Nhưng mà cái thời gian trước ấy thì hai cái túi này là đều bằng nhau với cái giá này. Thế nhưng mà ở ngoài thị trường reseller ấy thì em túi này lại có vẻ như là bị bán đắt hơn một chút. Chắc là bởi vì cái sự tiện lợi của cái em túi này và nhiều người thích Kelly hơn là Birkin. Tuy nhiên là mình thấy Birkin cũng đẹp lắm nha mọi người, khi mà nhất là những người mà có cái phong thái business ấy, thì nói thật là cái túi Birkin này là chuẩn lắm luôn. Đúng là kiểu như mặc đẹp để thành công, phối đồ thật xịn để thành công là cũng có lý của nó thật. Nhưng mà cái túi này thì công nhận là mình thích cái form dáng của nó. Và nói thật với các bạn nha, đựng được nhiều lắm luôn. Mình đã từng đi weekend với một cái túi này trong tay 2 lần rồi. Hôm trước đi London cũng một mình cái túi này thôi, và tuần vừa rồi đi Zurich cũng chỉ có một cái túi này, ngủ một đêm khách sạn thoải mái mọi người, để vừa đủ mọi thứ luôn. So, question, Kelly or Birkin? Thì nói thật với các bạn rằng là mặc dù mình rất thích màu của em túi này và mình ước rằng là mình có thể tạo được một em túi Kelly với cái màu này mọi người ạ, trong một thời gian không biết bao giờ, góp gạo. Nhưng mà mình vẫn nói thật các bạn rằng là mình vẫn thích cái em túi Kelly này hơn. Đấy là lý do vì sao mà mình xài em này nhiều lắm luôn. Đợt này mình đang ở Thụy Sĩ thì nói thật các bạn là hầu như ngày nào cũng xài em nó luôn. Rất tiện, nói chung là không phải tháo ra tháo vào như mọi túi khác, bởi vì là túi này cái gì cũng đựng vào được ý, nên rất là thích. Ok, còn cái video ngày hôm nay của mình về hai em công chúa và hoàng hậu này ý,
thì kết thúc tại đây rồi. Nếu như các bạn có những câu hỏi về hai em túi này thì nhớ comment ở phía bên dưới cho mình biết nhá. Mình sẽ dành thời gian để trả lời các bạn. Có thể là không trả lời ngay được, nhưng mà ngay khi có thời gian thì mình sẽ trả lời các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video đến tận giờ phút này. Và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip sắp tới. Bizu bizu bizu. À, bizu là gì mọi người biết không? Bizu là đó.